Kính chào quý cô chú, anh chị và bà con nhà vườn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Nhân ngày Vía Thần Tài mùng 10 Tết, xin kính chúc bà con năm mới nhiều tài lộc, vườn cây xanh tốt, trái sai hoàn cành, giá cả thuận lợi, mua may bán đắt suốt cả năm. Chiều muộn hôm nay, thị trường mít ghi nhận diễn biến đáng chú ý. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, có thể thấy mặt bằng giá đang trong giai đoạn giằng co và điều chỉnh nhẹ theo cung cầu thực tế. Đối với mít Thái, thị trường tại các tỉnh trọng điểm như Vĩnh Long, Cần Thơ và Hậu Giang hiện vẫn duy trì xu hướng ổn định. Số ký thu mua không thay đổi nhiều, mẫu loại vẫn giữ chuẩn như những ngày trước. Điều này cho thấy nguồn cung chưa tăng đột biến, thương lái vẫn giữ mức giá tương đối tốt để gom hàng. Trong khi đó, mít indoor lá bầu xuất hiện biến động rõ hơn. Mẫu thu mua có thời điểm hạ xuống, sau đó lại nâng trở lại, phản ánh sự điều chỉnh linh hoạt từ phía vựa. Giá cũng thay đổi theo từng thời điểm trong ngày, cho thấy thị trường chưa thực sự cân bằng. Nguyên nhân chính đến từ việc một số khu vực bắt đầu vào lứa cắt rải rác, sản lượng tăng nhẹ nhưng chưa đồng đều. Thương lái hiện nay kiểm tra kỹ về trọng lượng, độ già và chất lượng múi trước khi chốt giá. Tại các vùng có diện tích mít lớn như Đồng Tháp, An Giang và Long An, tình hình thu mua diễn ra ổn định nhưng có sự chọn lọc kỹ hơn. Riêng Tiền Giang vẫn giữ lợi thế về giá nhờ tập trung nhiều vừa đóng hàng xuất khẩu. Thông thường khu vực này luôn nhỉnh hơn các tỉnh khác từ 1.000 đến 2.000 đồng trên 1 ký ở hàng đẹp. Đối với khu vực miền Đông như Đồng Nai và Bình Phước, giá có phần mềm hơn do nguồn cung tăng sớm hơn miền Tây. Đánh giá chung chiều nay, mít Thái giữ đà ổn định, chưa có biến động mạnh. Mít indoor lá bầu dao động nhẹ theo mẫu và sản lượng. Thị trường lên xuống nhanh, phụ thuộc lượng hàng cắt thực tế mỗi ngày. Dự báo trong vài ngày tới, nếu sản lượng không tăng mạnh, giá sẽ tiếp tục duy trì mức hiện tại. Ngược lại, nếu bước vào cao điểm thu hoạch, khả năng điều chỉnh giảm nhẹ có thể xảy ra. Khuyến nghị bà con nên theo dõi sát tình hình từng ngày, không nên thu hoạch non khi thị trường đang ổn định. Chăm sóc tốt giai đoạn cuối vụ để đảm bảo trọng lượng đạt chuẩn 9 kg, 7 kg, 4 kg theo phân loại hiện nay. Nhìn chung, thị trường chiều muộn hôm nay vẫn được xem là tích cực trong bối cảnh đầu năm. Đây là tín hiệu đáng mừng cho bà con đang chuẩn bị thu hoạch. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá mít Thái tại vườn cho bà con mình nắm để tham khảo quyết định bán vườn mít của mình. Giá hiện tại chỉ mang tính chất tham khảo, tại thời điểm đăng video thôi, vì nó thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí là từng giờ, luôn đó bà con ơi. Về quy cách lấy mẫu như sau. Mít kem lớn và rất lớn lấy mẫu 9 kg. Mít kem nhì và rất nhỏ lấy mẫu 7 kg. Hàng bi lấy mẫu 4 kg. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ và Hậu Giang. Kem lớn 23.000 đồng. Kem nhì 13.000 đồng. Rớt lớn 14.000 đồng. Rớt nhỏ 12.000 đồng. Rớt 3, hàng bi, 6.000 đồng. Hàng chợ 3.000 đồng. Tại khu vực Đồng Tháp và An Giang. Kem lớn 23.000 đến 24.000 đồng. Kem nhì 13.000 đến 14.000 đồng. Rớt lớn 15.000 đồng. Rớt nhỏ 13.000 đồng. Rớt 7.000 đồng. Hàng chợ 3.000 đến 4.000 đồng. Tại khu vực Long An. Kem lớn 23.000 đến 24.000 đồng. Kem nhì 13.000 đến 14.000 đồng. Rớt lớn 15.000 đồng. Rớt nhỏ 12.000 đồng. Rớt 7.000 đồng. Hàng chợ 3.000 đến 4.000 đồng. Tại khu vực Tiền Giang. Kem lớn 24.000 đến 25.000 đồng. Kem nhì 14.000 đến 15.000 đồng. Rớt lớn 16.000 đồng. Rớt nhỏ 13.000 đồng. Rớt 8.000 đồng. Hàng chợ 4.000 đồng. Hàng xô tại vườn 15.000 đến 17.000 đồng. Tại khu vực miền Đông gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai và Vũng Tàu. Kem lớn 17.000 đến 18.000 đồng trên 1 kg. Kem nhì 7.000 đến 8.000 đồng trên 1 kg. Mít 3, mít bi, 4.000 đồng trên 1 kg. Mít chợ 2.000 đồng trên 1 kg. Mít xô dao động 7.000 đến 12.000 đồng trên 1 kg. Giá miền Đông luôn thấp hơn miền Tây. Tại khu vực Tây Nguyên. Kem lớn 17.000 đến 18.000 đồng trên 1 kg. Kem nhì 6.000 đến 7.000 đồng trên 1 kg. Mít 3, mít bi, 4.000 đồng trên 1 kg. Mít chợ 2.000 đồng trên 1 kg. Mít xô dao động 7.000 đến 12.000 đồng trên 1 kg. Giá Tây Nguyên cũng thấp hơn miền Tây.
Tiếp theo là giá mít indoor lá bầu sáng ngày 26 tháng 02 năm 2026. Với quy cách lấy mẫu như sau. Hàng nhất và rớt lớn lấy mẫu 9 kg. Hàng nhì và rớt nhỏ lấy mẫu 7 kg. Hàng bi lấy mẫu 4 kg. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ và Hậu Giang. Mít nhất 34.000 đến 35.000 đồng. Mít nhì 24.000 đến 25.000 đồng. Rớt lớn 24.000 đồng. Rớt nhỏ 14.000 đồng. Rớt ba 8.000 đồng. Hàng chợ 8.000 đồng. Tại khu vực Đồng Tháp và An Giang. Mít nhất 35.000 đồng. Mít nhì 25.000 đồng. Rớt lớn 25.000 đồng. Rớt nhỏ 15.000 đồng. Rớt ba 9.000 đồng. Hàng chợ 9.000 đồng. Hàng sơ yếu 2.000 đồng. Tại khu vực Long An. Mít nhất 35.000 đồng. Mít nhì 25.000 đồng. Rớt lớn 25.000 đồng. Rớt nhỏ 15.000 đồng. Rớt ba 9.000 đồng. Hàng chợ 9.000 đồng. Hàng sơ yếu 2.000 đồng. Tại khu vực Tiền Giang. Mít nhất 36.000 đến 37.000 đồng. Mít nhì 26.000 đến 27.000 đồng. Rớt lớn 26.000 đồng. Rớt nhỏ 16.000 đồng. Rớt ba 10.000 đồng. Hàng chợ 10.000 đồng. Hàng sơ yếu 3.000 đồng. Hàng xô miền Tây 23.000 đến 25.000 đồng. Cao hơn miền Tây khoảng 2.000 đồng, mít lớn. Tại khu vực miền Đông gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai và Vũng Tàu. Mít nhất 33.000 đồng. Mít nhì 23.000 đồng. Rớt lớn 23.000 đồng. Rớt nhỏ 13.000 đồng. Rớt ba 5.000 đồng. Tại khu vực Tây Nguyên gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông và Lâm Đồng. Mít nhất 33.000 đồng. Mít nhì 23.000 đồng. Rớt lớn 23.000 đồng. Rớt nhỏ 13.000 đồng. Rớt ba 5.000 đồng. Khu vực miền Đông và Tây Nguyên giá thấp hơn Tiền Giang 4.000 đến 5.000 đồng. Giá mít xô. Miền Đông gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Tây Nguyên gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Dao động 18.000 đến 20.000 đồng trên 1 ký. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường mít hiện nay đang bước vào giai đoạn phục hồi sau nhịp điều chỉnh ngắn hạn. Giá mít Thái cho thấy nền giá khá vững, lực thu mua ổn định và chưa xuất hiện dấu hiệu giảm sâu. Điều này phản ánh cung cầu đang tương đối cân bằng, đặc biệt ở những vùng có sản lượng cắt ra không quá dồn dập. Đối với mít indoor lá bầu, thị trường có sự dao động linh hoạt hơn. Sự thay đổi về mẫu phân loại và mức giá cho thấy thương lái đang điều chỉnh theo chất lượng thực tế và nhu cầu đầu ra. Đây là đặc điểm thường gặp trong giai đoạn thị trường chuyển pha. Riêng khu vực Tiền Giang tiếp tục giữ vai trò dẫn giá. Nhờ lợi thế vùng nguyên liệu tập trung và liên kết tiêu thụ mạnh, mặt bằng giá tại đây thường cao hơn các tỉnh lân cận, tạo hiệu ứng tham chiếu cho toàn vùng. Tuy nhiên, diễn biến giá hiện nay vẫn mang tính ngắn hạn và phụ thuộc lớn vào sản lượng thu hoạch từng ngày. Khi lượng hàng tăng nhanh, giá có thể điều chỉnh nhẹ. Ngược lại, nếu nguồn cung khan hiếm, đà tăng sẽ được củng cố. Khuyến nghị bà con nên theo dõi sát thị trường, cập nhật giá thường xuyên và cân nhắc thời điểm thu hoạch phù hợp. Việc đảm bảo độ già, trọng lượng đạt chuẩn và chất lượng trái đồng đều sẽ giúp giữ được lợi thế khi thị trường biến động. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh và chính xác diễn biến giá mít mỗi ngày để bà con tham khảo. Kính chúc quý bà con một buổi chiều thật nhiều may mắn, vườn cây trúng mùa, giá cao bền vững. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.